Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhiệt độ cao mùa hè, cái lạnh cực độ đến trong nháy mắt. Cả thế giới biến thành một khối băng. Các con phố đầy xác chết bị đông cứng. Tôi bỗng tỉnh giấc. Cả người đẫm mồ hôi, tôi ngồi dậy. Đây là lần thứ 3 liên tiếp tôi gặp cùng một giấc mơ. Trong giấc mơ, mọi thứ đều phủ đầy tuyết lớn như bông. Gió lạnh thấu xương. Bên cạnh tôi là người thân đã chết cóng từ lâu. Cái lạnh tột độ dường như đã đóng băng mọi sinh linh. Nhìn xung quanh, đâu đâu cũng chỉ toàn là tượng băng. Chỉ cần chạm nhẹ là sẽ vỡ tan. Trong giấc mơ không còn người sống. Cả gia đình tôi gần như đã chết trong thảm họa này. Tôi lau mồ hôi trên trán. Trong phòng không có máy lạnh, nóng bức như một nồi hấp. Nhưng tôi không thể không run lên. Lại là giấc mơ đó. Đây là lần thứ 3 rồi. Nếu lần đầu gặp giấc mơ này, tôi có thể chỉ nghĩ là xem nhiều phim thảm họa. Nhưng 3 ngày liền đều là giấc mơ này. Lưng tôi lạnh toát. Cảm giác như bị đóng băng chất dần chất mòn, thật quá chân thực. Đầu ngón tay còn cảm thấy đau nhói, cho đến giờ tôi vẫn toát mồ hôi lạnh. Tôi thậm chí còn nhớ rõ, ngày cái lạnh tột độ đến. Rạng sáng ngày 21 tháng 8, bầu trời đêm bỗng nhiên đổ tuyết lớn như bông. Ban đầu, mọi người còn vui vẻ đăng Tatashi chế giễu, nhưng chẳng ai ngờ, tuyết không ngừng rơi. Rồi nuốt chửng hàng vạn sinh mạng trong cái lạnh, tận thế đã đến. Tôi nhìn vào điện thoại, ngày 19 tháng 8. Còn 2 ngày nữa là đến ngày 21 mà tôi thấy trong giấc mơ. Nếu không, một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Tôi bỗng run lên. Có lẽ đây là sự dự báo. Nếu không thì làm sao giải thích được. Liên tiếp 3 ngày gặp cùng một giấc mơ. Khuôn mặt tôi trở nên u ám, cơn buồn ngủ biến mất. Tôi ngồi trên giường nghĩ ngợi. Một lúc sau, tôi cầm điện thoại lên, kiểm tra số dư trong tài khoản ngân hàng. Dù tôi không tin rằng điều này là thật, nhưng giấc mơ chân thực đến vậy. Chắc chắn nó có ý nghĩa, tôi phải làm gì đó. Tôi làm kinh doanh tự do. Thời gian qua, công việc không mấy khả quan. Tôi đã bán cửa hàng đi. Bây giờ tổng cộng chỉ còn khoảng 300 triệu, nhưng tôi dừng lại khi cầm điện thoại. Có cần thiết không? Chỉ là một giấc mơ thôi mà. Đây là toàn bộ gia tài của tôi. Cả một thời gian dài lao động mà chưa thấy kết quả, chưa có kết quả gì cả. 2 năm qua tôi chẳng thu hoạch gì. Tôi do dự, không thể quyết định. Ngay lúc đó, màn hình điện thoại bỗng sáng lên. Trạm khí tượng Trung ương công bố dự báo nhiệt độ cao đỏ ngày 18 tháng 8 năm 2024 ảnh hưởng bởi áp cao cận nhiệt đới. Dự báo nhiệt độ tại các khu vực như Chính Dương, Phong Dương sẽ lên tới 45 độ C. Hãy chuẩn bị làm công tác chống nóng. Tôi giật mình. Đúng rồi, trong giấc mơ tôi cũng nhận được tin nhắn giống hệt. Sau 3 ngày nắng nóng, tuyết bắt đầu rơi. Cái lạnh đột ngột đến. Mồ hôi lạnh vã ra trên trán tôi. Không thể nào, đây là thật. Tôi lập tức gọi điện cho bố mẹ. Họ đang du lịch ở Thái Lan. Tôi bảo họ lập tức hủy tu, mua vé máy bay sớm nhất để về ngay. Mẹ tôi ngạc nhiên trách mắng. Con điên rồi à? Cả mấy vạn tiền đăng ký tu, vừa mới bắt đầu mà bảo chúng ta quay về. Có chuyện gì ở nhà vậy? Tôi biết, nếu tôi nói tôi mơ, chắc chắn họ sẽ không tin. Đành phải lừa họ. Tôi bị bệnh. Nghe tôi bị bệnh, họ cũng rất lo lắng, vội vã đặt vé máy bay về ngay. Sau khi ổn định bố mẹ, tôi lập tức tìm người về phòng ngủ, gấp rút lắp đặt lớp sơn cách nhiệt và lớp cách nhiệt. Vì chỉ còn 2 ngày nữa, không kịp sửa sang, cũng hơi thô và không đẹp mắt. Nhưng lúc này cũng không còn quan tâm nhiều nữa. Lúc sửa sang, bà ta ở trên lầu mắng mỏ nhiều lần. Bà ta dữ dằn lắm, mắng chửi ầm ĩ. Sửa sang mà không báo trước một tiếng à? Làm ồn, chồng tôi làm ca đêm, cậu ấy không nghỉ được thì sao? Xin lỗi nhé, tôi đã cố gắng chọn thời gian làm việc để sửa sang rồi. Xin chị thông cảm. Vừa dứt lời, một người đàn ông cao lớn bước ra sau lưng bà ta, khuôn mặt dữ tợn, giơ tay lên dọa nạt. Mày không hiểu tiếng người à? Tôi cần ngủ ban ngày, mày làm cái tiếng len keng này, tôi làm sao mà ngủ được? Vậy thì làm sao? Tôi đâu thể sửa sang vào ban đêm. Nhà trên lầu này đúng là rất kỳ quặc. Trước đây nhà họ chiếm chỗ đỗ xe của hàng xóm mà không chịu trả, cứ bắt hàng xóm đi tìm chỗ đỗ xe khác. Còn hay vứt rác khắp nơi trong tòa nhà. Quá bá đạo, không có chút phẩm chất nào. Nhà họ nổi tiếng là quậy phá cả khu chung cư. Tôi cũng không có thời gian với họ nữa. Lấy ra 2,0 đồng, xin lỗi. Nhà tôi cũng gấp gáp phải sửa sang. Cầm 2,0 này đi.
xem như đền bù chi phí làm việc cho các bạn. Bà ta thấy tiền thì mắt sáng lên, lập tức nhận lấy. Không nói gì, đóng cửa bỏ đi. Bên ngoài vang lên tiếng cười đắc ý. Tôi không để ý đến họ, tiếp tục thu dọn đồ đạc của mình. Có tiền là được, chẳng lo họ không có tiền để xài. Trong khi thợ đang làm, tôi đã tranh thủ đi dạo qua các siêu thị gần đó. Gạo, mì, dầu ăn, trái cây, rau củ và các món đồ cần thiết như áo khoác, chăn bông và các đồ dùng giữ ấm. Ngoài ra, tôi cũng mua đủ các loại thuốc, chất đốt, máy phát điện đi sân, túi ấm và rất nhiều nước uống. Tổng cộng tôi đã chi khoảng hơn 60,000. Nếu tiết kiệm số vật phẩm này, có thể duy trì được một thời gian. Tôi đã sắp xếp xong mọi việc trong nhà, mới nhớ ra là phải gọi điện cho bố mẹ. Tính toán thời gian, chắc họ cũng sắp đến rồi. Nhưng vừa cầm điện thoại lên tôi đã ngẩn người. Một tin nhắn từ mẹ tôi gửi tới. Ở đây có bão, chuyến bay bị hoãn. Con đừng lo, tự chăm sóc mình. Chắc một lúc nữa sẽ cất cánh. Cả đầu tôi như vỡ tung. Khi tôi gọi lại, bên kia không bắt máy. Tôi kiểm tra thông tin về máy bay. Chuyến bay đã bị hoãn đến sáng ngày 20. Nếu vậy, ngày 21 vào rạng sáng sẽ trùng với ngày thảm họa. Cả người tôi đều lạnh toát. Tôi gọi điện từng cuộc một. Không biết họ đang làm gì. Lạ lùng là không ai bắt máy. Mãi đến rạng sáng ngày 20, mẹ tôi mới trả lời tin nhắn, điện thoại của bố bị mất. Điện thoại của tôi cũng sắp hết pin. Thôi không nói nữa, chúng tôi sắp lên máy bay rồi. Tôi gần như muốn khóc. Chờ họ xuống máy bay. Chắc còn chưa lấy hành lý. Ngày tận thế sắp đến, dù ngày đầu tiên nhiệt độ không giảm quá thấp, cũng sẽ giảm xuống khoảng âm 20 độ. Họ vừa mới về từ Thái Lan. Chắc không có áo khoác nào đâu. Chắc họ không chịu nổi đâu. Tôi phải gấp rút ra sân bay, đón họ về ngay. Nếu không chúng tôi không sống nổi. Vào sáng sớm ngày cuối cùng, tôi mua rất nhiều thịt và chất đống trong bếp. Toàn bộ số tiền còn lại, tôi mua than đá và củi, chất đống trong phòng sách. Tôi không biết những thứ tôi chuẩn bị có thể duy trì được bao lâu. Nhưng tôi đã làm hết sức rồi. Hàng xóm thấy tôi mua nhiều đồ như vậy, đều nghĩ tôi điên rồi. Không có thời gian để quan tâm, lên xe và lao thẳng đến đường ra sân bay. Bóng tối nhanh chóng buông xuống. Tôi mang theo 2 bộ áo khoác lớn, ngồi trong phòng chờ, mắt mở to, lo lắng chờ đợi. Tôi dán mắt vào đồng hồ, 9 giờ, 10 giờ, 11 giờ, cuối cùng là 11 giờ 40 phút. Thông tin chuyến bay bắt đầu được thông báo. Chuyến bay FB214 đã đến sân bay quốc tế King. Tôi đã gửi vô số tin nhắn, nói với họ tôi đang ở trong phòng chờ, không lấy hành lý khi xuống máy bay, lập tức gặp tôi. Không biết họ có nhìn thấy không? Liệu có làm theo lời tôi không? Phòng chờ rất đông, mọi người ăn mặc rất ít. Nhiều người đang than thở hôm nay thời tiết thật nóng. Đã khuya rồi mà, sao lại nóng thế này? Chắc trái đất sắp kết thúc rồi chăng? Hôm nay trời rất nóng, nhiệt độ cao nhất đã đạt tới 46 độ. Đây là ngày nóng nhất trong mùa hè năm nay. Một số chuyên gia cho rằng mùa hè năm nay là năm trái đất gần nhất với mặt trời. Chỉ có tôi biết tối nay sẽ không nóng nữa. Mà thật sự là lạnh đến thấu xương. Mà thật sự lạnh đến mức muốn chết. Tôi không biết cái lạnh cực độ sẽ kéo dài bao lâu. Vì trong giấc mơ, cái lạnh đến. Chỉ vài ngày sau tôi đã bị đông cứng chết. Vừa lúc đó, bố mẹ tôi xuất hiện trước mắt tôi. Cảm ơn trời đất, lần này họ không mang hành lý, mà vội vã ra ngoài. Chắc là lo lắng cho sức khỏe tôi. Mẹ tôi lo lắng hỏi tôi bị sao vậy? Không phải con bị bệnh sao? Sao còn ở đây chờ đợi? Tôi không có thời gian giải thích, kéo họ đi thẳng ra bãi đậu xe. Vì tôi biết, thật ra tôi nói gì họ cũng không tin đâu. Tôi nhìn vào đồng hồ, còn 3 phút nữa là đến cái lạnh cực độ. Bố tôi cứ than thở về thời tiết. Sao nhà mình lại nóng hơn cả Thái Lan thế này? Vừa dứt lời, ngoài cửa sổ, một luồng gió lạnh thổi qua. Bầu trời đen kịt bỗng nhiên tuyết bắt đầu rơi. Ban đầu chỉ là vài bông tuyết nhanh chóng tan chảy. Sau đó tuyết rơi dày đặc, phủ kín cả trời. Kính cửa sổ nhanh chóng bị mờ. Một người bên cạnh kêu lên: tuyết rơi rồi, trời ơi, tuyết tháng 8. Chuyện gì đang xảy ra thế này? Nhiều người trẻ hớn hở lấy điện thoại ra, bắt đầu quay video, đăng lên Weibo, chia sẻ trên mạng xã hội. Mọi người bàn tán xôn xao về cảnh tượng lạ thường này. Không ai nhận ra cái chết sắp đến. Tuyết như những chiếc lông ngỗng rơi ào ạt từ trên trời xuống, giống như một sự trừng phạt thần thánh, và con người bị trừng phạt vẫn chưa nhận ra. Dường như chỉ trong chốc lát nhiệt độ đã giảm xuống.
Mẹ tôi ngạc nhiên hỏi. Sao tự nhiên cảm thấy lạnh vậy? Các con có lạnh không? Tôi không nói gì, chỉ lấy áo khoác từ trong túi ra. Nếu không đi ngay, chúng ta sẽ bị đóng băng mất. Họ ngạc nhiên, ánh mắt đầy sự không tin. Họ không thể tưởng tượng được tôi sẽ mang áo khoác đến đón họ. Bố tôi vội vã ngồi lên xe, hốt hoảng nói. Trời ơi, cái gì thế này? Sao lại đột ngột tuyết rơi? Tôi nhìn vào đồng hồ, nhiệt độ là âm 5 độ. Chỉ trong vòng 5 phút, nhiệt độ giảm hơn 40 độ. Và đây chỉ mới là bắt đầu. Cả thành phố như bị đóng băng, tạm ngừng mọi hoạt động. Những khu chợ đêm đông đúc trước đó, giờ đây không còn thấy bóng dáng ai. Cơn lạnh bất ngờ đã đóng băng toàn bộ thành phố. Tôi đưa bố mẹ lên xe, đạp ga, lao về nhà. Biến động nhiệt độ quá mạnh. Mẹ tôi run rẩy vì lạnh, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Mùa đông ở đây cũng chưa bao giờ lạnh như vậy. Hơn nữa bây giờ là mùa hè mà. Sao lại đột ngột tuyết rơi như vậy? Tôi nhìn qua gương chiếu hậu, thấy ánh mắt hoảng loạn của họ. Tôi chỉ kịp kể cho họ về giấc mơ tôi đã liên tục gặp 3 ngày qua, bao gồm việc tôi đã tích trữ khá nhiều vật phẩm. Họ ngẩn người. Cả hai không nói được gì trong một lúc, chuyện này nghe thật khó tin. Nhưng giờ đây ngoài kia gió tuyết gào thét, làm nó trở nên kỳ lạ nhưng lại có phần đáng tin. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Thật sự sẽ có ngày tận thế lạnh giá sao? Âm 40 độ. Không phải giống như Nam Cực rồi sao? Chúng ta có thể chịu đựng được không? Mẹ tôi là một bà nội trợ bình thường. Dù nhìn có vẻ mạnh mẽ, nhưng khi gặp chuyện cũng không thể làm chỗ dựa vững chắc. Tôi vội vã đành lái xe xuống cao tốc. Cố gắng bình tĩnh nói, bố mẹ đừng sợ. Mọi vật phẩm đã chuẩn bị đầy đủ. Chúng ta nhất định sẽ vượt qua được, về nhà là chúng ta sẽ an toàn. Tôi tưởng rằng sẽ về nhà rất thuận lợi. Nhưng từ xa tôi đã thấy cao tốc bị ùn tắc dài. Dài đến mức tầm nhìn quá thấp khiến nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra. Tất cả các phương tiện đều dồn lại một chỗ. Hàng xe dài đến mức không thấy cuối. Tôi đột ngột giật mạnh tay lái. Cũng nhận ra mình không nên lên cao tốc. Không ngờ rằng khi xuống cao tốc lại gặp phải vấn đề. Giờ đây cả trước và sau đều bị chặn. Chúng tôi không thể di chuyển. Tiếng còi xe chói tai liên tục vang lên. Nhiều tài xế đang giận dữ bấm còi. Nhưng không ai dám mở cửa xuống xe. Bởi vì ngoài trời lạnh quá. Tuyết rơi lẫn với gió cuồng. Mọi thứ đến quá đột ngột. Hầu hết mọi người đều mặc áo sơ mi ngắn tay. Giờ ra ngoài không lâu là sẽ bị đóng băng. Chỉ có trong xe với hơi ấm mới có cơ hội sống sót. Tôi thở dài bất lực, đợi vậy thôi. Chắc một lúc nữa là xe sẽ chạy được. Nhưng mọi chuyện không như tôi dự đoán. 1 giờ sau, nhiều xe đã tắt máy. Xe điện tắt máy đầu tiên. Một người mẹ ôm con, run rẩy bước xuống khỏi xe. Khóc lóc, gõ cửa kính xe bên cạnh. Xe điện hết pin rồi. Xin các anh chị cho chúng tôi lên xe với. Nếu không con tôi sẽ chết vì lạnh. Chủ xe bên cạnh cũng là một phụ nữ. Tốt bụng mở cửa cho họ lên xe. Mẹ tôi nói với giọng trầm thấp, thật tội nghiệp. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Hy vọng giấc mơ không thành sự thật. Nếu không, chúng ta thật sự sẽ chết cóng ngoài đường. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Không biết đã qua bao lâu. Tiếng loa lớn vang lên từ phía trước. Nhiệt độ giảm đột ngột, mọi người chú ý giữ ấm. Giữ trật tự, di chuyển có trật tự. Nhiệt độ giảm đột ngột, mọi người chú ý giữ ấm. Giữ trật tự, di chuyển có trật tự. Xe tôi cũng nổ máy, xe bắt đầu di chuyển. Đoàn xe phía trước bắt đầu di chuyển chậm chạp. Tôi lập tức tỉnh táo, đạp ga theo sau. Nhìn cảnh vật lạnh lẽo bên đường. Chúng tôi, 3 người trong xe đều choáng váng. Trên đường đã có nhiều người bị đóng băng thành tượng băng. Thậm chí có tiếng rên rỉ vang lên. Tôi không dám chậm trễ, việc này rất nguy hiểm. Nếu tình trạng này kéo dài, trật tự sẽ hoàn toàn mất kiểm soát. Ngày đầu tiên của cái lạnh tột độ, đã có nhiều người chết như vậy. Lần đầu tiên tôi đối mặt với hiện thực tàn nhẫn này. Không nghĩ ngợi thêm, xe phía trước đã đi. Tôi đạp ga tăng tốc xuống cao tốc. Giờ đây tôi cảm thấy yên tâm hơn một chút. Từ cao tốc về nhà cũng không quá xa. Chúng tôi lái xe được nửa giờ và về đến khu chung cư. Tuyết và gió lạnh càng lúc càng dữ dội. Ba chúng tôi cố gắng chống lại gió và cuối cùng vào được hành lang. Hành lang lạnh buốt.
Không có chút hơi ấm nào. May ra không có gió. Về đến nhà, tôi nghĩ mở máy lạnh và lò sưởi điện. Chờ một lúc lâu, mẹ tôi cuối cùng cũng có lại sắc mặt đỏ hồng. Tôi mở điện thoại lên. Weibo đã nổ tung rồi. Chủ đề về việc giảm nhiệt đã lên hot search. Mọi người đang thảo luận rất sôi nổi. Lạnh đột ngột ở đây. Bây giờ nhà tôi đã âm 20 độ. Chuyện gì thế này? Chỗ chúng tôi cũng vậy. Trước khi đi ngủ còn nóng không chịu nổi. Vẫn còn phát cảnh báo nhiệt độ cao. Kết quả thì cái quái gì, băng vệ sinh cũng bị đông cứng, cửa sổ cũng bị đóng băng, trời ạ. Máu đã đóng thành cục đến mắt cá chân. Mình có phải vẫn chưa tỉnh không? Tôi nhíu mày. Rõ ràng, bây giờ vẫn chưa nhận ra vấn đề nghiêm trọng. Vẫn đang bàn về chuyện này như một trò đùa. Thậm chí trên mạng còn có một kẻ ngốc đang quay video trồng tuyết, nằm xuống tuyết và vẫy tay chân, cười vui không ngừng. Tôi không phải là thánh mẫu, cũng không muốn làm con chim đầu đàn. Nhưng sau khi do dự một hồi, tôi đã đăng một bài Weibo. Có lẽ ngày tận thế đang đến. Mọi người hãy chuẩn bị vật phẩm đi. Vì vậy, dưới bài viết của tôi, rất nhanh đã có vài bình luận. Xem phim thảm họa quá nhiều rồi đúng không? Chỉ là thời tiết bất thường thôi mà. Tạo ra sự hoang mang làm gì? Chính là mấy người tạo hoảng loạn mới đáng ghét. Nói cái quái gì vậy? Người miền Nam không thấy tuyết bao giờ sao? Thôi, trong phần bình luận cũng có nhiều người cùng quan điểm với tôi. Ngày tận thế đó lạnh đang đến. Thật đấy, mọi người hãy nhanh chóng chuẩn bị giữ ấm. Ở đây đã có nhiều người bị đóng băng chốt rồi. Tôi cảm thấy như đang trong ngày tận thế. Thật đáng sợ. Cái gì vậy? Còn chưa đủ với nạn hạt nhân ở đảo quốc sao? Cứ tích trữ đi. Tạo hoảng loạn thì có gì hay ho? Tôi thở dài và tắt điện thoại. Nằm trên giường, cảm giác mệt mỏi bị dồn nén bấy lâu nay ùa về. 3 ngày qua tôi gần như đang chạy đua với thời gian. Giờ cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi một chút. Giờ tôi lại cảm thấy may mắn. Bố tôi là người mồ côi, bà ngoại và ông ngoại qua đời sớm. Gia đình cũng chẳng còn người thân. Nếu không, tôi phải lo lắng cho cả gia đình này. Giấc ngủ này thật sâu, thật nặng. Trong giấc mơ, tôi như đang rơi vào đại dương băng. Một mình tôi bơi lội cô đơn giữa biển cả. Đột nhiên tôi bị tiếng thét của mẹ đánh thức. Tôi vội ngồi bật dậy và chạy ra ngoài. Thấy mẹ tôi đang đứng bên cửa sổ che miệng. Bố tôi thì mặt mày nghiêm trọng. Ngoài trời tuyết vẫn rơi. Một đêm qua đi, cả thế giới hoàn toàn bị đóng băng. Nhìn ra ngoài, tất cả đều là màu trắng xóa. Nhiều người chết vì lạnh trên phố. Ngoài cửa sổ chỉ có tiếng gió thét, không nghe thấy một âm thanh nào khác. Cảm giác lạnh lẽo và sợ hãi dâng lên trong lòng. Bố tôi ôm vai mẹ tôi an ủi, đừng sợ. Nhà ta có đầy đủ đồ, bão tuyết rồi cũng sẽ qua thôi. Chúng ta nhất định sẽ vượt qua. Trên TV, bản tin sáng đang phát về đợt giảm nhiệt này. Không chỉ ở đây, mọi nơi khác, cả thế giới đều đang giảm nhiệt. Đài tưởng niệm tự do đã phủ đầy tuyết dày. Kim tự tháp bị che phủ bởi báo tuyết trắng. Kỳ nghỉ, biển Môn Đắc Thiên Đường đã đóng băng. Các chuyên gia giải thích, đây chỉ là một đợt lạnh toàn cầu do bùng phát điểm sáng mặt trời. Sẽ qua nhanh thôi. Người dân không cần hoảng loạn. Tôi cười lạnh. Đây chỉ là một lời nói dối có thiện ý mà thôi. Tôi lấy ra nồi lẩu tự hâm. Cả gia đình trong ngày tận thế lạnh giá này, ngoài sự hoảng loạn, điều duy nhất có thể làm là ăn một bữa ăn nóng hổi. An ủi bản thân, mừng vì chúng ta vẫn còn sống. Theo thông báo từ đài truyền hình, số người chết ở các quốc gia đang tăng nhanh. Tôi mở điện thoại. Hôm qua trên Weibo, không khí đùa giỡn đã hoàn toàn biến mất. Gần như tất cả mọi người đang thảo luận về đợt lạnh này. Nhà tôi đã xuống đến âm 20 độ rồi. Điều hòa cũng không hoạt động nữa. Làm sao đây? Nhà tôi đã xuống âm 20 độ rồi. Không chịu nổi. Không chịu nổi nữa rồi. Các chuyên gia nói chỉ là tạm thời. Tôi thấy Mỹ cũng bắt đầu bán hàng với giá $0. Đây là thảm họa toàn cầu. Chắc không phải là thời kỳ băng giá đã đến rồi chứ? Trời ơi, chúng ta sẽ tuyệt chủng sao? Thông tin trong nhóm được gửi liên tục nhanh đến mức tôi không thể theo kịp. Mọi người đều đang tìm kiếm vật phẩm. Một bà mẹ đang cầu cứu trong nhóm, nhà không còn sữa bột. Có ai dư sữa bột không? Nhưng thông báo này rất nhanh bị đẩy lên phía trên. Trước thảm họa, có lẽ không thể trách được sự ích kỷ của con người. Tôi tắt điện thoại. Thở dài, rõ ràng,
Mọi người hoàn toàn không tin vào đợt lạnh này. Những gì các chuyên gia nói chỉ là lời nói dối tạm thời do sự bùng nổ của các vết đốm mặt trời. Nhưng họ lại không biết, về thảm họa sắp tới, nhiệt độ âm 20 độ chỉ sẽ duy trì vài ngày nữa thôi. Rất nhanh thôi, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm xuống. Lúc đó, những người mất nước và mất điện sẽ không còn cơ hội sinh tồn. Chỉ trong 3 ngày, dân số trên trái đất sẽ giảm đi 1/3. Cuộc hành trình đến địa ngục đã bắt đầu. Đêm thứ 3, tôi bị đánh thức bởi tiếng lạnh buốt. Tôi vội ngồi dậy. Quả thật mất điện rồi. Ngày thứ 3 của cái lạnh tột độ. Cả thế giới mất điện. Bố mẹ tôi cũng bị đánh thức. Lạnh quá, ai đã tắt điều hòa vậy? Tôi nhìn vào nhiệt kế. Âm 35 độ. Đây vẫn là khi trong nhà đã lắp vật liệu cách nhiệt. Có nghĩa là ngoài trời ít nhất cũng âm 40 độ rồi. Tôi bật lò sưởi đã chuẩn bị sẵn. Diêm cháy kêu lách tách. Mặc dù không bằng điều hòa, nhưng ít nhất cũng làm dịu đi phần nào tình trạng mất điện. Tình hình đã hoàn toàn mất kiểm soát. Điện thoại còn đủ pin, chủ nhà trong nhóm đang spam tin nhắn. Có người thì chửi bới. Có người đang thu mua quần áo và thực phẩm. Nước cũng hết rồi. Ống nước bị đông cứng rồi. Bên quản lý có thể giúp được gì không? Nếu cứ thế này, chúng tôi không chốt vì lạnh cũng chốt vì khát. Nhưng giờ đã không còn quản lý rồi. Ngoài kia vang lên tiếng kính vỡ. Tôi thò đầu ra nhìn. Cả người tôi chấn động. Mọi người vì sinh tồn mà. Bắt đầu tấn công các cửa hàng, đập phá, cướp bóc, đốt cháy. Tình hình đã hoàn toàn mất trật tự. Bỗng nhiên tôi cảm thấy lo lắng. Trước đó tôi đã bỏ qua điều này. Nhà tôi tích trữ nhiều đồ như vậy. Nếu bị phát hiện, hậu quả thật khó tưởng tượng. Hơn nữa, khi tôi đang tích trữ, cái bà ở trên lầu thấy tôi sửa sang và mua đồ. Ngay khi tôi đang lo lắng, ngoài cửa vang lên tiếng đập cửa. Bố tôi ra hiệu cho tôi, bảo chúng tôi đừng lên tiếng. Ông ấy cầm một món đồ trong nhà làm chỗ dựa, đứng trước cửa. Mở cửa, có đồ ăn không? Mang ra chia cho chúng tôi. Tôi biết các người tích trữ rất nhiều. Nhanh lên, mang ra, không thì ai cũng sẽ gặp xui xẻo. Tiếng này chính là người đàn ông nhà trên. Nghe nói trước kia ông ta là du côn, được thả ra sau 2 năm tù. Chúng tôi không phải là những người tốt. Họ đã từng gây rối với tôi. Tôi không có lòng tốt như vậy. Tôi nuốt lời ngay ở cổ họng. Tiếng đập cửa của người đàn ông ngày càng mạnh. Nhưng may mắn thay, điều tồi tệ nhất đã không xảy ra. Cửa nhà tôi vẫn khá chắc chắn. Anh ta đập mãi mà không vào được. Cuối cùng anh ta la lên rồi đi sang nhà khác. Có lẽ nhà anh ta đã hết lương thực rồi. Những ngày tiếp theo, chúng tôi mỗi ngày đều ở nhà. Tiếng ồn ngoài phố ngày càng ít dần. Có lẽ ngày càng nhiều gia đình đã bị cơn thảm họa lạnh này cuốn đi. Tôi không biết những vật phẩm tôi tích trữ sẽ còn dùng được bao lâu. Nhưng tôi biết con lạnh này sẽ ngày càng khắc nghiệt hơn. Cứ tiếp tục như vậy, chúng tôi cũng sẽ không sống sót nổi. Rồi sau đó, những người sống sót bắt đầu tổ chức nhóm, ra ngoài chặt củi và tìm vật phẩm. Chúng tôi không còn ở trong nhà nữa. Lương thực và nước sạch ngày càng ít. Nếu không ra ngoài, có lẽ thật sự không thể cầm cự được nữa. Dù sao thì nhiều người làm chung cũng dễ hơn. Cả nhóm sẽ mạnh mẽ hơn một người rất nhiều. Hơn nữa, những người còn sống sót bây giờ đều là những người có năng lực. Bố tôi mỗi ngày đi theo nhóm tìm vật phẩm và củi. Còn tôi và mẹ ở nhà canh giữ. Trước thảm họa, ban đầu lòng người ích kỷ dần dần chuyển thành đoàn kết để sống sót. Mọi người đều biết đoàn kết là sức mạnh, là hy vọng sống sót. Nhưng ngày càng lạnh, cuối cùng đã đạt tới âm 60 độ. Nhóm ra ngoài ngày càng ít người. Cuối cùng chỉ còn lại 3 người chúng tôi. Cầm cự một cách yếu ớt, lương thực chỉ còn lại một chiếc bánh bao. Bố tôi nói, từ từ ăn chiếc bánh bao đi. Mẹ tôi và tôi có thể. Tôi tuyệt vọng khóc. Mẹ tôi ôm tôi và nói, sang kiếp sau, chúng ta vẫn là một gia đình. Tôi chấp nhận số phận. Chấp nhận số phận nằm trên giường. Có lẽ cơn bão lạnh này chính là ngày tận thế. Tôi nhắm mắt lại. Trong mơ, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Có ai còn sống không? Chúng tôi là đội cứu hộ quốc gia. Có ai còn sống không? Tôi đột ngột ngồi dậy. Có thật không?